một vũ khí có thể bay thẳng đến Guam, Hawaii, thậm chí tiến sát lục địa Mỹ mà radar hoàn toàn không phát hiện. Một cỗ máy có thể mang 45 tấn vũ khí hủy diệt, từ tên lửa siêu thanh đến đầu đạn hạt nhân chiến lược. Và điều khiến thế giới rùng mình là không ai từng nhìn thấy phiên bản thật của nó, ngoài vài hình mô phỏng bí ẩn bị rò rỉ. Đó là H-20, oanh tạc cơ tàng hình chiến lược do Trung Quốc phát triển, quái thú bóng đêm mà chỉ cần tin đồn cất cánh cũng đủ khiến Bộ Quốc phòng Mỹ phải họp khẩn cấp. Nếu B-2 Spirit từng là nỗi sợ lớn nhất của bầu trời hiện đại, thì giờ đây, nước Mỹ đã đối mặt với đối thủ tàng hình đáng sợ đầu tiên đến từ Trung Quốc. Giữ thật chặt màn hình, câu chuyện bạn sắp nghe có thể khiến bạn lạnh sống lưng. Và đừng quên đăng ký hồ sơ quân giới, nơi mở khóa những hồ sơ tuyệt mật về cuộc chạy đua vũ khí nguy hiểm nhất thế kỷ 21. Giữa bầu trời đêm tĩnh lặng, nơi ánh trăng bị che phủ bởi từng mảng mây đen dày đặc, một hình bóng phẳng lặng lẽ trượt qua không trung mà không tạo ra bất cứ tiếng động nào. Không có tiếng gió rít, không ánh phản chiếu từ kim loại, không một vệt tín hiệu nào trên radar. Chỉ có một đường bóng đen, hoàn hảo và tuyệt đối im lặng, di chuyển như thể đang xé toang bản đồ cảnh báo sớm của mọi lực lượng phòng không hiện đại. Đó không phải là cảnh trong một bộ phim viễn tưởng, mà là hình ảnh mà các chuyên gia quân sự mô tả khi nói về thứ vũ khí bí ẩn nhất của Trung Quốc, oanh tạc cơ chiến lược tàng hình H-20. Trong suốt nhiều thập kỷ, bầu trời chiến lược toàn cầu là sân chơi gần như độc quyền của hai siêu cường, Mỹ và Nga. Người Mỹ có B-52, biểu tượng sống của chiến tranh lạnh, có B-1B, Thiên Nga chiến lược, và có B-2 Spirit, bóng ma tối thượng, thứ khiến mọi radar thế giới phải dè chừng. Còn Nga có Tú-95, Tú-22M, Tú-160, những con quái vật tốc độ và tầm xa. Nhưng Trung Quốc, trong suốt nửa cuối thế kỷ 20, họ chỉ sở hữu hai chữ, đi sau. Thế nhưng, bước sang thế kỷ 21, cục diện thay đổi. Khi các cường quốc còn đang bận với những cuộc chiến ủy nhiệm, Trung Quốc âm thầm xây dựng điều mà nhiều nhà phân tích gọi là cuộc lột xác vĩ đại nhất trong lịch sử không quân nước này. Từ lực lượng chủ yếu thiên về phòng thủ lãnh thổ, họ bắt đầu chuyển sang mô hình có khả năng tấn công tầm xa, thứ mà chỉ các siêu cường hàng đầu mới sở hữu. Và để làm được điều đó, họ cần một nền tảng mang tính biểu tượng, oanh tạc cơ chiến lược tàng hình. Ngay từ đầu những năm 2010, trong các phòng thí nghiệm bí mật thuộc Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Tây Han, một dự án với mức độ bảo mật tuyệt đối được kích hoạt. Tên chính thức không được công bố, mọi thông tin đều nằm sau các lớp tường chì dày, nơi chỉ có các kỹ sư cấp cao nhất mới được phép tiếp cận. Nhưng thế giới bên ngoài chỉ cần nghe 3 ký tự H-20. H-20 không phải là bản sao của bất kỳ oanh tạc cơ nào. Đây là tuyên bố đầu tiên mà Bắc Kinh muốn gửi đi. Nhưng khi những hình ảnh mô phỏng đầu tiên bị rò rỉ, giới quan sát ngay lập tức nhận ra sự tương đồng đáng ngạc nhiên với B-2 Spirit. Một số người chế giễu rằng Trung Quốc lại sao chép thiết kế Mỹ, nhưng các chuyên gia hiểu rõ, đối với một nền tảng tàng hình, hình dáng gần như là điều tất yếu. Chỉ có dạng cánh bay toàn thân mới tối ưu hóa được diện tích phản xạ radar, và B-2 hay H-20 đơn giản đang sử dụng cấu trúc hiệu quả nhất mà khoa học hiện nay cho phép. Điểm đặc biệt là từ năm 2016, thông tin về H-20 bắt đầu xuất hiện với tần suất dày đặc trên các trang phân tích quân sự của Mỹ. Những bài viết từ 1945, National Interest, The Drive đều chung một nhận định: Trung Quốc đang tiến rất gần đến việc sở hữu oanh tạc cơ tàng hình chiến lược, loại vũ khí chỉ 3 quốc gia trên thế giới từng có. Điều này không chỉ đặt ra câu hỏi về năng lực công nghệ của Trung Quốc, mà còn về mục tiêu chiến lược của họ. H-20 không phải là thứ để trưng bày, nó là đòn đánh mở rộng phạm vi răn đe, chuyển Trung Quốc từ vị trí phòng thủ sang tấn công tầm xa toàn cầu. Một oanh tạc cơ có thể bay hơn 12.000 km mà không cần tiếp nhiên liệu, mang theo hàng chục tấn vũ khí, và đối với radar hiện đại, gần như vô hình, đây không còn là vũ khí để cân bằng khu vực, mà là để thay đổi cán cân quyền lực quốc tế. Dựa trên các tài liệu rò rỉ, H-20 được thiết kế với triết lý 3 yếu tố: tàng hình tuyệt đối, tấn công tầm xa, hỏa lực hủy diệt. Để đạt được các tiêu chí đó, cấu trúc của H-20 được xây dựng theo chuẩn No-Tail Flying Wing, cánh liền thân không đuôi, giúp triệt tiêu gần như toàn bộ tín hiệu phản xạ radar. Lớp vật liệu phủ ngoài được mô tả là thế hệ composite hấp thụ sóng đa phổ, có khả năng vô hiệu hóa nhiều giải tần radar khác nhau. Nhưng bí ẩn lớn nhất nằm ở động cơ. Trung Quốc từng nhiều lần bị chỉ trích vì tụt hậu về công nghệ động cơ phản lực. Tuy nhiên, các nguồn tin cho rằng H-20 có thể sử dụng phiên bản cải tiến sâu của WS-10 hoặc một mẫu động cơ tối mật mới, được thiết kế để giảm tiếng ồn và giảm phát thải hồng ngoại. Điều này đồng nghĩa H-20 không chỉ tàng hình với radar, mà còn tàng hình với mắt thần hồng ngoại, thứ mà Mỹ và Nhật dùng để truy dấu mục tiêu tàng hình. Tuy nhiên, điều khiến H-20 trở thành tâm điểm lo ngại của Mỹ không chỉ nằm ở kỹ thuật, mà nằm ở ý nghĩa chiến lược. Nếu H-20 thực sự đạt tầm bay vượt 12.000 km, nó có thể tấn công các mục tiêu từ Guam, Hawaii, Darwin tới cả lục địa Mỹ mà không cần triển khai lực lượng tiền phương. Đó chính là đòn đánh chiến lược mà trước đây chỉ Mỹ sở hữu, với B-2 Spirit và sắp tới là B-21 Raider. Đối với Trung Quốc, H-20 là bước đi lịch sử trong việc hoàn thiện bộ ba răn đe: tên lửa đạn đạo xuyên lục địa từ mặt đất, tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa, và giờ là oanh tạc cơ tàng hình chiến lược. Nếu cả ba hợp nhất, Trung Quốc sẽ trở thành siêu cường hạt nhân toàn diện, ngang hàng với Mỹ và Nga, điều mà họ mong muốn từ lâu. Tại Washington, mỗi khi xuất hiện tin đồn về H-20, các phòng họp an ninh lại sáng đèn.
Các tướng lĩnh Mỹ hiểu rằng một oanh tạc cơ tàng hình tầm xa không chỉ là vũ khí tấn công, mà là vũ khí buộc đối thủ phải thay đổi toàn bộ chiến lược phòng thủ. Nếu B-2 từng là nỗi ám ảnh về đêm, thì H-20 được xem là cơn ác mộng phương Đông, thứ khiến Mỹ không thể tiếp tục tin vào ưu thế tuyệt đối của mình ở Thái Bình Dương. H-20 không chỉ là một chiếc máy bay, nó là biểu tượng cho lời tuyên bố chiến lược. Trung Quốc đã bước vào kỷ nguyên siêu cường bầu trời. Khi nhắc đến H-20, người ta không nhìn thấy những đoạn video thử nghiệm, không nghe được âm thanh động cơ, cũng không có cơ hội quan sát nó ngoài đời thực. Tất cả những gì thế giới biết chỉ đến từ vài bản mô phỏng, hình vẽ và những báo cáo rời rạc được hé lộ một cách có chủ đích. Chính sự mờ ảo đó đã biến H-20 thành biểu tượng của nỗi tò mò toàn cầu, một thứ vũ khí gần như huyền thoại nhưng lại có khả năng rất thật, thay đổi cán cân quyền lực trên bầu trời. Để hiểu tại sao nó được gọi là pháo đài bay, chúng ta phải đi sâu vào từng lớp cấu trúc, từng chi tiết khí động học, từng hệ thống tàng hình và từng yếu tố tạo nên sức mạnh đáng gờm của nó. Dáng vẻ cánh bay liền thân của H-20 là điều đầu tiên khiến các chuyên gia quân sự toàn cầu giật mình. Đây không phải kiểu thiết kế đơn giản và cũng không phải thứ mà một quốc gia có thể làm chỉ sau vài năm đầu tư. Kiểu cánh bay này từng khiến Mỹ mất hàng thập kỷ để hoàn thiện trước khi cho B-2 ra đời. Cấu trúc liền một khối với toàn bộ cánh và thân hòa vào nhau, khiến dòng khí chảy quanh máy bay ổn định hơn, ít tạo ra nhiễu động và gần như không tạo ra các góc phản xạ radar lớn. Khi sóng radar đập vào bề mặt phẳng rộng và nghiêng của H-20, chúng không phản hồi trực tiếp về trạm radar mà bị tán xạ sang nhiều hướng. Kết quả là người điều khiển radar nhìn thấy hầu như chẳng có gì. Đó chính là nền tảng của khả năng tàng hình và là lý do Trung Quốc chọn con đường này dù nó đầy rủi ro. Nhưng để biến một ý tưởng thành hiện thực, cấu trúc hình dáng thôi chưa đủ. Điều quyết định hiệu quả tàng hình lại nằm ở lớp phủ bên ngoài, thứ mà Trung Quốc giữ kín hơn bất kỳ thông tin nào khác. Nhiều nguồn tin rò rỉ cho biết bề mặt H-20 sử dụng vật liệu composite hấp thụ sóng radar đa phổ, có khả năng giảm mạnh tín hiệu phản xạ ở cả tần số cao và tần số thấp, điều ngay cả Mỹ cũng phải liên tục cải tiến. Lớp da màu xám đen mờ không chỉ có tác dụng chống phản chiếu ánh sáng khi bay đêm, mà còn giúp H-20 biến mất trước các radar tầm xa vốn được thiết kế để phát hiện mục tiêu tàng hình. Nếu điều này là thật, thì H-20 không chỉ là một máy bay khó bị phát hiện, mà là một mục tiêu gần như không thể theo dõi trừ khi nó muốn bị nhìn thấy. Phần gây tranh luận lớn nhất của H-20 nằm ở động cơ. Trong nhiều năm, Trung Quốc bị xem là tụt hậu về công nghệ động cơ phản lực. Tuy nhiên, với một dự án chiến lược ở cấp cao nhất, họ chắc chắn không thể dùng động cơ lạc hậu. Một số chuyên gia dự đoán H-20 sẽ sử dụng biến thể cải tiến của WS-10 hoặc một loại động cơ thế hệ mới được giữ tuyệt mật. Những động cơ này có thể được tích hợp hệ thống giảm nhiệt và giảm tiếng ồn, giúp giảm khả năng bị phát hiện bởi cảm biến hồng ngoại của đối phương. Điều đó đồng nghĩa H-20 không chỉ tàng hình trước radar mà còn ẩn mình trước các hệ thống dò tìm dựa trên dấu hiệu nhiệt, một bước tiến đặc biệt quan trọng trong chiến tranh thế kỷ 21. Sức mạnh của H-20 không chỉ ở khả năng biến mất mà còn ở tầm hoạt động mà nó có thể đạt được. Với phạm vi được ước tính từ 8.000 đến 12.000 km, H-20 có thể xuất phát từ sâu trong nội địa Trung Quốc, bay qua Thái Bình Dương, tấn công mục tiêu và quay về mà không cần tiếp nhiên liệu. Giá trị của con số này không nằm ở quãng đường, mà nằm ở chiến lược. Nó cho phép Trung Quốc tung đòn tấn công tầm xa mà không cần đóng vai trò đi xin các căn cứ tiền phương, điều mà trước đây chỉ Mỹ làm được. Khi một quốc gia có thể phóng đoàn oanh tạc cơ từ lãnh thổ của mình và đánh trúng mục tiêu cách nửa vòng trái đất, họ đang tuyên bố với thế giới rằng mình đã bước vào đẳng cấp của siêu cường thật sự. Khả năng mang tải trọng của H-20 là yếu tố khiến nó được gọi là pháo đài bay. Với sức mang ước tính lên đến 45 tấn vũ khí, H-20 có thể triển khai nhiều loại tên lửa hành trình, bom thông minh và vũ khí tấn công mặt đất khác nhau. Một số nguồn tin cho biết nó có thể mang theo 4 tên lửa hành trình siêu thanh thế hệ mới, những thứ có thể di chuyển với tốc độ gấp 5 đến 6 lần tốc độ âm thanh, khiến hệ thống phòng thủ đối phương gần như không có cơ hội phản ứng. Ngoài ra, H-20 nhiều khả năng được thiết kế để mang vũ khí hạt nhân chiến lược, giúp Trung Quốc hoàn thiện bộ ba răn đe của mình gồm tên lửa đạn đạo, tàu ngầm hạt nhân và oanh tạc cơ tàng hình. Đi sâu vào bên trong H-20, khả năng tác chiến điện tử của nó mới là điều khiến Mỹ lo ngại nhất. Các cảm biến trên thân máy bay có thể theo dõi tín hiệu radar đối phương, phân tích tần số và kiểu sóng, sau đó quyết định phương án đối phó phù hợp. H-20 không chỉ trốn radar, nó có thể làm nhiễu, đánh lừa hoặc khóa sóng của đối phương. Điều này giúp nó có khả năng sống sót cực cao ngay cả khi đối mặt với những hệ thống phòng thủ tối tân như Aegis hay Patriot. Một số báo cáo còn cho rằng H-20 có thể được tích hợp công nghệ tàng hình chủ động, nghĩa là nó có thể thay đổi tín hiệu phản hồi để khiến radar hiểu nhầm mục tiêu. Buồng lái của H-20 được dự đoán là một trong những phần tinh vi nhất. Thay vì hàng loạt công tắc cơ học và màn hình rời như các thế hệ trước, H-20 nhiều khả năng sử dụng giao diện hiển thị tăng cường, cho phép phi công quan sát chiến trường qua hình ảnh 360 độ. Hệ thống trí tuệ nhân tạo sẽ xử lý hàng ngàn dữ liệu đầu vào từ radar, camera, vệ tinh và cảm biến, rồi đề xuất đường bay tối ưu, mục tiêu ưu tiên và cảnh báo nguy cơ. Với những nhiệm vụ kéo dài hàng chục giờ, việc giảm tải áp lực cho phi công là yếu tố then chốt đảm bảo thành công. Tất cả những chi tiết đó cho thấy H-20 không chỉ là một chiếc máy bay, mà là sự tổng hợp của rất nhiều công nghệ đỉnh cao, tàng hình đa phổ, khí động học tinh vi, động cơ tối ưu, AI hỗ trợ tác chiến, tải trọng lớn và tầm hoạt động liên lục địa. Mỗi yếu tố trong số này, nếu đứng riêng, đã là một thành tựu lớn, nhưng khi được kết hợp vào một nền tảng duy nhất, H-20 trở thành một bóng ma chiến lược đúng nghĩa. Điều làm H-20 trở nên nguy hiểm nhất không phải là sức mạnh nó thể hiện, mà là những gì thế giới chưa biết về nó.
không có thông số chính thức, không có hình ảnh thực tế, không có bài thử công khai. Và chính sự im lặng đó khiến mọi quốc gia đều buộc phải giả định rằng Trung Quốc đã thành công ở mức cao hơn những gì họ công bố. Khi bạn không biết đối thủ mạnh đến đâu, bạn chỉ còn cách chuẩn bị cho trường hợp tệ nhất. Và đó mới là sức mạnh thật sự của H-20, vũ khí răn đe bằng bí ẩn. Nếu H-20 là những gì người ta dự đoán, thì mỗi lần nó cất cánh, cán cân quyền lực ở Thái Bình Dương sẽ rung chuyển. Và nếu một ngày nó bay thử công khai, thế giới sẽ phải viết lại toàn bộ chiến lược phòng không của mình. Khi thông tin về H-20 bắt đầu lan ra ngoài Trung Quốc, thế giới quân sự không chỉ đơn thuần nhìn nhận nó như một mẫu máy bay mới, mà như một món vũ khí có thể thay đổi toàn bộ môi trường an ninh toàn cầu. Một oanh tạc cơ tàng hình tầm xa không chỉ là phương tiện tấn công, nó là biểu tượng quyền lực, là công cụ răn đe, và là lời tuyên bố rằng một quốc gia đã đủ khả năng bước vào sân chơi của những cường quốc quân sự hàng đầu. Và khi quốc gia đó là Trung Quốc, một trong những thế lực đang trỗi dậy mạnh nhất thế kỷ 21, thì tác động của H-20 không chỉ dừng lại ở kỹ thuật, nó lan rộng sang chính trị, chiến lược, ngoại giao và cả trật tự khu vực. Ngay từ khoảnh khắc những mô phỏng đầu tiên được tung ra trên các tạp chí quân sự của Trung Quốc, các trung tâm phân tích chiến lược của Mỹ đã lập tức bật chế độ cảnh giác. Họ không nhìn vào hình dáng của H-20 mà nhìn vào ý nghĩa của nó. Trong hàng thập kỷ, Mỹ tin rằng ưu thế chiến lược trên không, đặc biệt là trong lĩnh vực oanh tạc cơ tàng hình, là điều không quốc gia nào có thể theo kịp. B-2 Spirit gần như là vũ khí độc quyền, trong khi B-21 Raider đang chuẩn bị bước vào biên chế như thế hệ thứ hai của bóng ma Hoa Kỳ. Tuy nhiên, chỉ cần Trung Quốc sở hữu một mẫu oanh tạc cơ tàng hình thực sự hoạt động được, toàn bộ vị thế chiến lược của Mỹ ở Thái Bình Dương sẽ bị lung lay. Những quan ngại đó không phải là phỏng đoán cảm tính, chúng được xây dựng trên các báo cáo tình báo, các mô phỏng chiến thuật và cả những phân tích của cơ quan tình báo quốc phòng Mỹ. Trong nhiều tài liệu tuyệt mật, H-20 được xếp vào nhóm vũ khí thay đổi cuộc chơi, tức là loại vũ khí không chỉ mạnh về mặt kỹ thuật mà còn buộc đối phương phải viết lại toàn bộ kế hoạch phòng thủ của mình. Chỉ cần một quốc gia sở hữu năng lực như vậy, mọi thế cân bằng được xây dựng trong hàng thập kỷ có thể sụp đổ chỉ sau một đêm. Điều khiến H-20 đặc biệt nguy hiểm nằm ở tầm bay của nó. Khi một oanh tạc cơ có thể bay hơn 12.000 km, nó không còn bị giới hạn bởi các căn cứ gần tiền tuyến nữa. Điều này đồng nghĩa Trung Quốc không cần đặt máy bay ở các căn cứ nước ngoài, không cần xin phép ai và không cần dựa vào bất kỳ hệ thống hậu cần nào ngoài lãnh thổ của mình. Từ một đường băng nằm sâu trong nội địa, H-20 có thể bay xuyên Thái Bình Dương, vượt qua các lớp radar cảnh báo sớm, tấn công vào căn cứ Mỹ ở Guam, Hawaii hoặc Darwin rồi quay về an toàn. Sự tự chủ hoàn toàn này biến H-20 thành vũ khí chiến lược thật sự, chứ không chỉ là máy bay tấn công tầm trung như trước. Tuy nhiên, nỗi lo lớn nhất của Mỹ không phải là việc H-20 có thể bay xa hay mang nặng, mà là nó có thể bay không ai phát hiện. Một oanh tạc cơ tàng hình tầm xa mang vũ khí hạt nhân khiến mọi hệ thống phòng thủ trở nên mong manh, bởi chỉ cần bỏ sót một mục tiêu, hậu quả có thể không thể cứu vãn. Các hệ thống radar tầm xa mà Mỹ đặt khắp Thái Bình Dương được thiết kế để theo dõi tên lửa đạn đạo chứ không phải oanh tạc cơ tàng hình có diện tích phản xạ radar cực nhỏ. Điều đó khiến việc phát hiện H-20 trở thành bài toán cực kỳ khó khăn. Một số chuyên gia còn cho rằng, trong trường hợp H-20 phối hợp với tên lửa siêu thanh hoặc tác chiến điện tử, khả năng Mỹ phát hiện ra nó trước khi bị tấn công gần như là bằng không. Tại Tokyo, Seoul và Canberra, tên của H-20 cũng xuất hiện dày đặc trong các báo cáo quốc phòng. Nhật Bản đặc biệt lo ngại, bởi nếu H-20 thực sự đạt tầm bay như dự đoán, bất kỳ thành phố lớn nào của nước này cũng có thể nằm trong phạm vi tấn công. Úc thì xem H-20 như biểu tượng cho việc Trung Quốc đang dần vươn tầm hoạt động ra xa hơn vùng biển gần lãnh thổ mình. Các nhà phân tích Úc từng cảnh báo rằng bầu trời Darwin có thể không còn là vùng trời an toàn nếu Trung Quốc triển khai H-20 trong các nhiệm vụ tuần tra tầm xa. Ở Ấn Độ, H-20 được xem như lời nhắc nhở rằng cuộc cạnh tranh chiến lược với Trung Quốc đang dịch chuyển sang cấp độ mới. Dù vậy, điều khiến H-20 trở thành nỗi lo toàn cầu không chỉ nằm ở khả năng tấn công, nó còn nằm ở ý nghĩa chính trị mà Trung Quốc gắn vào dự án này. Với Bắc Kinh, H-20 không chỉ là vũ khí phòng thủ, nó là minh chứng cho năng lực công nghiệp quốc phòng đã đạt đến đẳng cấp mà chỉ có vài quốc gia sở hữu. Từ việc từng sao chép máy bay Liên Xô, Trung Quốc giờ đã tự sản xuất, tự thiết kế, tự triển khai những mẫu chiến đấu cơ thế hệ mới. J-20, J-31, các dòng UAV tàng hình, tên lửa siêu thanh DF-17, tất cả đều là dấu hiệu của một quá trình lột xác toàn diện. Và H-20 chính là đỉnh cao của quá trình đó, sự kết tinh của tham vọng, trí tuệ và quyền lực. Trên bình diện ngoại giao, chỉ cần H-20 tồn tại đã đủ gây sức ép lên đối thủ. Trung Quốc không cần triển khai nó, cũng không cần bay qua vùng nhận dạng phòng không của quốc gia nào. Chỉ riêng việc H-20 có thể ở đâu đó trong bóng tối cũng khiến các nước buộc phải điều chỉnh học thuyết quân sự. Đó chính là bản chất của răn đe hiện đại, đối thủ bị buộc phải chuẩn bị cho tình huống tồi tệ nhất ngay cả khi bạn chưa hành động. Tuy nhiên, thế giới không chỉ nhìn H-20 bằng ánh mắt lo sợ. Một số nhà phân tích phương Tây vẫn hoài nghi. Họ cho rằng Trung Quốc có thể đang thổi phồng khả năng của H-20 để phục vụ chiến lược thông tin. Những vấn đề về động cơ, vật liệu hấp thụ radar, độ bền khi bay đường dài, khả năng tản nhiệt đều là những yếu tố cực kỳ khó giải quyết. B-2 của Mỹ từng gặp vô số vấn đề tương tự trong quá trình hoàn thiện, và ngay cả với nền công nghiệp tiên tiến nhất thế giới, Mỹ vẫn phải mất hàng chục năm để tối ưu. Vậy Trung Quốc liệu có thể vượt qua những thách thức đó nhanh đến vậy? Nhưng lịch sử nhiều lần cho thấy, những gì hôm nay bị xem là không thể, ngày mai có thể trở thành chuyện đã rồi. Từ tàu sân bay, máy bay cảnh báo sớm,
tên lửa siêu vượt âm, cho đến vũ khí chống vệ tinh, Trung Quốc đã chứng minh họ có khả năng thu hẹp khoảng cách nhanh hơn bất kỳ quốc gia nào trong thế kỷ 21. Và chính tốc độ phát triển đó mới là điều khiến các nước phương Tây lo ngại, đôi khi còn nhiều hơn cả bản thân H-20. Câu hỏi cuối cùng, và cũng là câu hỏi quan trọng nhất, nằm ở mục đích thực sự của Trung Quốc. Họ muốn dùng H-20 để phòng thủ, hay muốn dùng nó để mở rộng ảnh hưởng, hay để làm đối trọng với mạng lưới căn cứ Mỹ tại Thái Bình Dương, hay là đòn răn đe chiến lược cho các cuộc xung đột tiềm năng trong tương lai? Không ai biết, bởi Trung Quốc giữ im lặng tuyệt đối. Và chính sự im lặng đó khiến mọi suy đoán đều có cơ sở. Một số chuyên gia tin rằng H-20 sẽ không được dùng để tấn công, mà để buộc đối phương phải nhân nhượng. Một số khác thì nhìn nhận H-20 như công cụ giúp Trung Quốc áp đặt vùng ảnh hưởng tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Cũng có ý kiến cho rằng nó đơn giản là một phần trong chiến lược xây dựng quân đội hiện đại của Trung Quốc, chiến lược kéo dài nhiều thập kỷ. Nhưng dù mục tiêu nào là đúng, một sự thật không thể phủ nhận, sự xuất hiện của H-20 đã đánh dấu bước chuyển mình của Trung Quốc từ quốc gia đang phát triển thành một cường quốc quân sự toàn cầu. Khi một đất nước sở hữu năng lực triển khai oanh tạc cơ tàng hình mang theo vũ khí hạt nhân, họ không còn chỉ bảo vệ biên giới, họ đang tham gia vào cuộc chơi định hình trật tự thế giới. Trong bối cảnh đó, H-20 không còn chỉ là một chiếc máy bay, mà là biểu tượng cho một thời đại mới. Một thời đại mà sự ổn định vốn có của khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương bị thách thức bởi sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc. Một thời đại mà các quốc gia buộc phải đầu tư nhiều hơn vào phòng thủ, nâng cấp radar, triển khai tên lửa đánh chặn và thậm chí tham gia vào các liên minh quân sự mới. H-20 là tín hiệu rằng cuộc đua vũ trang trong khu vực đang được kích hoạt trở lại. Dù vậy, câu hỏi quan trọng nhất vẫn chưa được trả lời, liệu H-20 có thực sự mạnh như những gì Trung Quốc không nói ra? Chúng ta chỉ biết rằng mỗi khi các tướng lĩnh Mỹ thảo luận về H-20, ánh mắt của họ luôn thể hiện sự thận trọng. Không ai xem nhẹ thứ vũ khí mà đối thủ cố tình giấu kín trong bóng tối. Và trong thế giới quân sự, điều đáng sợ nhất không phải là vũ khí mà bạn thấy, mà là vũ khí mà bạn không nhìn thấy. Cho đến khi H-20 cất cánh công khai, thế giới sẽ vẫn tiếp tục suy đoán. Nhưng sự thật là, khoảnh khắc nó bay lên trời, bản đồ chiến lược toàn cầu sẽ thay đổi. Và khi điều đó xảy ra, mọi quốc gia trong khu vực sẽ phải trả lời một câu hỏi, liệu họ đã chuẩn bị đủ để sống trong thời đại mới, thời đại mà bầu trời không còn thuộc về riêng một siêu cường. Khi nhìn lại toàn bộ hành trình bí ẩn xoay quanh H-20, chúng ta không chỉ nhìn thấy một cỗ máy chiến tranh, mà nhìn thấy cả sự chuyển mình âm thầm nhưng quyết liệt của một cường quốc đang trỗi dậy. Từ những bản thiết kế tàng hình, lớp vật liệu hấp thụ radar, động cơ được giữ kín đến mức tuyệt đối, cho đến những dự đoán về khả năng mang vũ khí hạt nhân và tấn công xuyên lục địa, tất cả đã tạo nên một hình ảnh vừa hấp dẫn, vừa đáng lo ngại về chiếc oanh tạc cơ chiến lược thế hệ mới của Trung Quốc. H-20 không chỉ là công nghệ, nó là tuyên ngôn, là lá bài chiến lược mà Trung Quốc đặt lên bàn cờ quyền lực trong thời đại cạnh tranh siêu cường. Một quốc gia từng phụ thuộc vào thiết kế cũ kỹ giờ có thể đứng trước ngưỡng cửa sở hữu một trong những loại vũ khí tinh vi nhất hành tinh. Điều này không chỉ thách thức cán cân chiến lược của Mỹ, mà còn khiến toàn bộ khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương phải tính lại vị trí của mình trên bản đồ an ninh mới. Điều đáng nói nhất về H-20 nằm ở sự im lặng bao quanh nó. Không có màn ra mắt hoành tráng, không có những hình ảnh thử nghiệm công khai, không có bất kỳ sự xác nhận chính thức về thông số thực sự. Và trong thế giới quân sự, sự im lặng luôn đáng sợ hơn mọi lời tuyên bố. Nó tạo ra khoảng trống thông tin, buộc các quốc gia phải suy đoán trong bóng tối, và chính khoảng trống đó lại trở thành công cụ răn đe mạnh mẽ nhất. Thế giới chưa biết H-20 có thể làm được gì, nhưng thế giới biết một điều, Trung Quốc không đầu tư hàng chục năm và hàng tỷ đô la chỉ để tạo ra một cái bóng. Nếu H-20 thực sự đạt đến tầm bay 12.000 km, mang theo 45 tấn vũ khí và tàng hình gần như tuyệt đối, thì khoảnh khắc nó cất cánh sẽ là dấu mốc quan trọng nhất trong sự chuyển dịch quyền lực quân sự của thế kỷ 21. Và khi đó, những khái niệm như ưu thế tuyệt đối của B2, vùng an toàn của Guam hay bức tường radar Thái Bình Dương sẽ phải được viết lại. Chúng ta đang chứng kiến một cuộc đua không tiếng động, nơi công nghệ, bí mật và sự răn đe là những quân bài quyết định. H-20 chỉ là một phần trong bức tranh lớn hơn, nhưng nó là phần thể hiện rõ nhất tham vọng của Trung Quốc, không chỉ sánh ngang, mà muốn vượt lên trong lĩnh vực vốn được xem là biểu tượng tối thượng của sức mạnh siêu cường. Và chính vì thế, câu chuyện về H-20 không dừng lại ở đây. Nó sẽ còn tiếp tục, sẽ còn nhiều lớp bí mật được hé mở, và mỗi thông tin mới đều có thể làm thay đổi cách chúng ta nhìn về cán cân quyền lực trên bầu trời. Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng những hồ sơ tối mật như thế này, khám phá những loại vũ khí có thể định hình tương lai chiến tranh, và hiểu sâu hơn về cuộc cạnh tranh quân sự khốc liệt giữa các siêu cường, hãy đăng ký ngay hồ sơ Quân Giới. Mỗi tập phim là một cánh cửa mở ra thế giới vũ khí, nơi công nghệ, chiến lược và tham vọng đan xen thành những câu chuyện chân thật và nghẹt thở. Đừng quên bật chuông thông báo để bạn không bỏ lỡ bất kỳ hồ sơ tuyệt mật nào trong những tập tiếp theo.